Xin chào các bạn, ngày hôm nay iCamera xin giới thiệu tới quý vị và các bạn một bộ sản phẩm mới. Đó chính là bộ kính lúp kèm đèn hỗ trợ sửa chữa. Bộ sản phẩm của chúng ta có mã là MG16129C. Và đây, trên tay mình chính là bộ sản phẩm của chúng ta. Với kích thước đóng hộp đó là 17, 12 và 10. Đây là kích thước đóng hộp của sản phẩm. Với bộ kính lúp kèm đèn này thì sẽ hỗ trợ chúng ta rất là nhiều trong quá trình sửa chữa các đồ vi mạch điện tử, hoặc ngay cả trong quá trình chúng ta sử dụng cho sinh học, thì bộ kính lúp này cũng hỗ trợ rất là đa năng. Rồi, bây giờ chúng ta cùng xem sản phẩm chúng ta như thế nào nhé. Luôn luôn đi kèm đó là một sách hướng dẫn, một thấu kính lớn. Điểm đặc biệt của bộ kính lúp này đó chính là nó sẽ có 3 thấu kính để cho bạn lựa chọn. Một thấu kính này, một đốc nguồn, 4,8V. Rồi, đây là thân của bộ kính lúp. Hai thấu kính. Và đây là toàn bộ phụ kiện đi kèm của sản phẩm kính lúp hỗ trợ sửa chữa. Các bạn có thể thấy được, đây chính là cái thấu kính lớn nhất của nó, đó là 2,5x. Trên thấu kính này các bạn có thể gắn được hai cái thấu kính nhỏ tiếp theo, có thể sử dụng cho nó để tăng cái độ phóng đại của chi tiết vật. Đây, các bạn chỉ cần gắn cài vào đây thôi. Đó. Chúng ta vừa sử dụng được thấu kính 2,5x, hoặc là chúng ta cũng có thể sử dụng luôn được cái thấu kính đi kèm, đó là 7,5 và 10x. Cái này là 7,5 và cái này là 10. Đây là đốc nguồn 5V, 5V chứ không phải là 4,8V. Đó. Chúng ta có thể cắm nguồn điện trực tiếp 220V thông thường. Nguồn điện thì chúng ta cắm vào phần sau đế, chân đế. Đó. Có thể sử dụng được thôi. Còn ở trên thấu kính đây, các bạn có thể để ý rằng nó sẽ có một bộ đèn. Đó, đèn có thể bật tắt được. Trên thân đèn nó có 5 bóng đèn LED rất là sáng, hỗ trợ chúng ta trong quá trình soi. Một gá để màu hàn. Đó. Bộ này nó hỗ trợ tối đa trong quá trình sửa chữa vi mạch điện tử. Nó sẽ có gá màu hàn. Và đây có rất là nhiều những cái giá đỡ để xem. Giá đỡ này, giá đỡ đầu tiên đó chính là đỡ phần thấu kính lớn. Đó. Đây, ta lắp vào đây. Rồi. Thực ra nó là nhiều thì không hẳn, nó chỉ có đúng 2 cái giá đỡ thôi. Tiếp theo giá đỡ nữa đó là giá đỡ vi mạch điện tử. Thì nó sẽ như thế này. Ở đây bây giờ mình sẽ lắp chi tiết để các bạn có thể thấy được luôn nó như thế nào. Và đây là bộ sản phẩm của chúng ta khi lắp đặt hoàn chỉnh. Các bạn có thể thấy được vẫn là gài màu hàn, đèn
Đèn được thiết kế đó là cổ vịt, nó có thể xoay được. Đó. Có một công tắc bật. Ok. Và đây là một gá gài thấu kính lớn. Đây. Tiếp theo là một gá gài sản phẩm chúng ta cần sử dụng. Ví dụ như là những vi mạch điện tử như thế này thì nó sẽ có kèm một đầu mỏ kẹp cá sấu. Các bạn có thể kẹp sản phẩm vào. Đó. Rồi, chúng ta chốt chặt thôi. Còn nếu mà sản phẩm nó lớn hơn thì có thể sử dụng 2 kẹp. Đó. Với kẹp này thì chúng ta có thể điều chỉnh được các khớp của nó. Ví dụ như là các bạn muốn nó lên xuống hay như thế nào thì tùy thuộc bằng cái chốt này ở đây. Đó. Sao cho nó vừa với cái thấu kính mắt của chúng ta là được. Đó. Đó. Ngay cả cái thấu kính lớn này chúng ta cũng có thể điều chỉnh lên xuống. Đó. Với cái thấu kính nhỏ này thì các bạn có thể soi chi tiết một vật nó chi tiết hơn bằng cách chúng ta lắp vào đây. Đó. Rồi. Đó, đây là hoàn toàn bộ sản phẩm của chúng ta. Rất là đơn giản và gọn thôi. Còn đầu jack cắm nguồn đây sẽ cắm vào ổ nguồn 220V. Thay vì việc chúng ta có thể sử dụng để sửa chữa những cái vi mạch điện tử thì các bạn cũng có thể sử dụng trong bộ môn sinh học. Chúng ta có thể soi những tế bào hoặc là phôi bởi cái thấu kính này. Rất là tiện. Sản phẩm được thiết kế bởi hoàn toàn hợp kim nhôm chống rỉ, nên các bạn có thể thấy được nó rất là sáng, nó bóng. Thấu kính thì là màu đen, nhìn rất là bắt mắt. Và để biết thêm thông tin chi tiết cũng như là đặt mua sản phẩm, các bạn có thể vui lòng truy cập vào website icamera.vn hoặc gọi điện trực tiếp tới số hotline bán hàng của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại. Theo dõi nhiều hơn các clip bằng cách nhấn nút subscribe bên dưới các bạn nhé.